Một vài năm trước, các nhà thiên văn học nhận thấy một ngôi sao đang mở đi theo một mô hình kỳ lạ, dẫn đến suy đoán rằng một siêu cấu trúc ngoài hành tinh có thể đang quay quanh nó. Những lời giải thích hợp lý hơn sau đó đã được đưa ra, với nhiều khả năng thủ phạm là một cụm sao chổi. Nhưng mới đây, các nhà khoa học đã phát hiện ra một hệ thống sao, thậm chí còn kỳ dị hơn rất nhiều, dường như bị mờ đi hoàn toàn một cách ngẫu nhiên và không có cách giải thích thông thường nào có vẻ phù hợp. Các nhà thiên văn học dẫn đầu bởi Viện Vật lý Thiên văn và Nghiên cứu Không gian Kavli của MIT đã thử nghiệm mọi kịch bản có thể hợp lý và cho đến nay vẫn chưa có kết quả. Hệ thống sao này có tên HD139139, là một hệ thống nhị phân, có nghĩa là nó bao gồm hai ngôi sao được khóa lại với nhau bởi lực hấp dẫn. Trong nhiệm vụ Kepler thứ hai, hệ thống đã được quan sát trong 87 ngày liên tục và trong thời gian đó, ánh sáng của nó bị mờ đi tới 28 lần. Thông thường, những loại vết lõm này trong ánh sáng cho thấy rằng một hành tinh đang đi qua phía trước ngôi sao, nhưng nếu như vậy thì sự mờ đi thường tuân theo một lịch trình nghiêm ngặt. Ví dụ, nếu người ngoài hành tinh nhìn vào mặt trời từ góc độ bên phải, sẽ thấy trái đất chặn mặt trời thắp sáng một lần trong 365 ngày, giống như vòng quay của kim đồng hồ. Nhưng trong trường hợp này, sự sụt giảm không hề thường xuyên đối với chúng. Nhóm nghiên cứu quốc tế mô tả hệ thống sao này là The Random Transiter, có nghĩa thời gian đến của chúng cũng có thể được tạo ra bởi một bộ tạo số ngẫu nhiên, bởi mức độ mờ đi là như nhau trong mỗi lần. Nhóm nghiên cứu đã kiểm tra 9 tình huống phổ biến thường có thể giải thích cho việc làm mờ bất thường này và họ nhận thấy rằng không có tình huống nào trong số đó phù hợp cả. Ý tưởng phổ biến nhất cho rằng hệ thống này là nơi cư trú của một loạt các hành tinh và sự sụt giảm là những thế giới này đi qua phía trước ngôi sao vào những thời điểm khác nhau. Nhưng các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng điều này chỉ có thể chiếm ít hơn một nửa số lần sụt giảm. Ví dụ, nếu một hành tinh quay quanh ngôi sao 20 ngày một lần, nó có thể gây ra 4 sự kiện mờ trong khoảng thời gian 87 ngày đó. Nhưng trong một hệ thống thông thường, điều đó có nghĩa là hành tinh tiếp theo ra khỏi ngôi sao chỉ có thể thực hiện 3 lần đi qua trong thời gian đó. Để giải thích tất cả các lần sụt giảm ánh sáng, thì sẽ phải có 19 hành tinh xung quanh ngôi sao, nhiều hơn nhiều so với bất kỳ hệ thống sao nào mà chúng ta đã biết, và tất cả chúng sẽ phải đủ gần để có một năm dưới 90 ngày. Cần nói thêm rằng tất cả 19 hành tinh này phải có cùng kích thước, và điều này lại không hợp lý một chút nào. Tương tự, nhóm nghiên cứu cũng loại trừ các giả thuyết phổ biến khác, chẳng hạn như một hành tinh đang tan rã, tiểu hành tinh đầy bụi, hành tinh quay quanh cả hai ngôi sao, các vết đen lớn như trên mặt trời của chúng ta, hoặc chúng tự nhiên mờ đi và sáng lên vì những lý do khác. Điều đó khiến các nhà thiên văn thực sự bối rối, không biết điều gì có thể gây ra sự sụt giảm này. Kính thiên văn Kepler đã quan sát ngôi sao này trong 87 ngày, trong phần K2 thứ cấp của sứ mệnh của nó. Khi dữ liệu được phân tích, độ sáng của ngôi sao đã có 28 điểm lõm, giống như bạn sẽ thấy khi các hành tinh chuyển tiếp từ một ngôi sao. Nhưng 28 lần lõm này cho HD139139 có vẻ kỳ lạ. Không chỉ về số lượng, chúng có thể là rất nhiều hành tinh, hoặc ít hành tinh hơn ở quỹ đạo cực ngắn xung quanh các ngôi sao, mà chúng cũng không có dấu hiệu tuần hoàn như dự đoán với các hành tinh. Mỗi lần sụt kéo dài từ 45 phút đến 7,5 giờ, thời gian rất ngắn đối với các hành tinh quay quanh quỹ đạo, trừ khi tất cả chúng đều ở gần ngôi sao. Nhưng nếu mỗi hành tinh quay xung quanh nhanh như suy luận, thì lẽ ra Kepler phải nhìn thấy chúng nhiều lần, thường xuyên trong suốt 80 ngày. Nhưng nó đã không xảy ra. Điều này cho thấy rằng các quỹ đạo là ngẫu nhiên hơn bằng cách nào đó, không đẹp và gọn gàng với mỗi hành tinh quay quanh trong một khoảng thời gian nhất định giờ hoặc ngày như thường thấy, ngoại trừ một điều là phải có tới 27 vật thể có cùng kích thước lớn hơn trái đất khoảng 50%. Thêm vào đó, những hành tinh này dường như không quay quanh quỹ đạo như những hành tinh bình thường. Mà theo những gì mà các nhà thiên văn đã thấy cho đến nay về các ngoại hành tinh, sẽ thực sự rất bất thường nếu có đến 27 hành tinh cùng kích thước trong một hệ. Vì vậy, nếu chúng không phải là hành tinh, thì chúng là gì? Đã hơn 3 năm kể từ khi những quan sát đầu tiên, các nhà thiên văn học vẫn chưa có lời giải thích rõ ràng. Hiện tại, có rất nhiều giả thuyết đang được xem xét, nhưng tất cả chúng đều có vấn đề. Các giả thuyết bao gồm: 1. Có nhiều hành tinh. Khả năng rõ ràng đầu tiên, nhưng sẽ rất bất thường như đã được lưu ý. Hệ thống TRAPPIST-1 có 7 hành tinh có kích thước bằng trái đất đã biết, nhưng tất cả chúng đều quay quanh ngôi sao theo cách bình thường, với quỹ đạo ổn định và tuần hoàn.
2. Một hành tinh đang tan rã. Có thể tưởng tượng được, nhưng ngay cả một hành tinh đang tan rã cũng phải thể hiện tính chu kỳ, gây ra sự chuyển tiếp tại cùng một điểm trong mỗi quỹ đạo. Ngoài ra, độ sụt của HD 139139 xảy ra cách nhau tối thiểu 5 giờ. Một quỹ đạo như vậy không ổn định và cũng không tương thích với độ sụt kéo dài hơn 5 giờ. 3. Các tiểu hành tinh phát ra bụi. Điều này tương tự với ý tưởng hành tinh đang tan rã, nhưng với nhiều thiên thể nhỏ hơn. Tuy nhiên, vấn đề là các quá trình chuyển đổi gần như đều có độ sụt như nhau. Các đám tiểu hành tinh sẽ tạo ra các đám mây bụi có kích thước thay đổi hơn nhiều, và tất cả chúng cũng sẽ phải ở đúng quỹ đạo để tạo ra các đám mây bụi cỡ hành tinh. 4. Các hành tinh trong một hệ nhị phân. Nếu các ngôi sao chuyển động thì không phải mọi quỹ đạo đều tạo ra chuyển động. Điều đó có thể hoạt động, nhưng trong trường hợp này, nó sẽ cần phải là một hệ thống 3 sao với một ngôi sao không nhìn thấy khác tham gia. Chu kỳ quỹ đạo của các hành tinh và hệ nhị phân chính cần phải cực kỳ ngắn, và các nhà khoa học không thể tìm thấy một hệ thống ổn định phù hợp với dữ liệu. Thêm vào đó, các phép đo vận tốc xuyên tâm đã loại trừ đây là một hệ 3 sao. 5. Đây là giả thuyết nhận được nhiều sự chú ý nhất vì những lý do rõ ràng. Đây có thể là những vật thể nhân tạo khổng lồ có kích thước hành tinh, tương tự như khối cầu Dyson hoặc các siêu cấu trúc khác. Khối cầu Dyson là một siêu cấu trúc bao phủ hoàn toàn một ngôi sao, với khả năng khai thác gần như toàn bộ nguồn năng lượng của ngôi sao đó. Khối cầu Dyson được đề xuất bởi chính người khởi xướng nên giả thuyết này, nhà vật lý kiêm toán học Freeman Dyson. Ông cho rằng các nền văn minh vượt trội trong vũ trụ phát triển công nghệ tiên tiến bao quanh một ngôi sao gọi là khối cầu Dyson. Nếu như tồn tại một nền văn minh vượt trội so với chúng ta, họ hẳn phải cần một nguồn năng lượng cung cấp đủ lớn để tồn tại, và ngôi sao Dyson chính là sản phẩm của nền văn minh ấy. Và nếu như những bất thường trong hệ sao HD 139139 được gây ra bởi những siêu cấu trúc như vậy, thì đây sẽ là bằng chứng gây sốc đầu tiên về sự tồn tại của một nền văn minh khác ngoài trái đất. Tất nhiên, các nhà thiên văn học vẫn cần thêm nhiều bằng chứng hơn nữa trước khi có thể khẳng định rằng chúng ta không đơn độc trong vũ trụ